Cô ấy là phụ nữ đã bỏ chồng. Hứ, cô nói gì cơ? Cô dựa vào đâu mà nói tôi như thế? Tôi nói gì? Cô nói tôi nói gì? Cô Tôn, bình tĩnh đã. Cô còn mặt mũi nào nữa? Cô còn mặt mũi đến đây sao? Cô Lý, bình tĩnh, đừng động tay chân. Cô Lý, con trai cô Lý, bình tĩnh, đừng vội. Cô Lý, bây giờ con vẫn muốn ở bên cô ta à? Mau đặt ghế xuống đó. Cô đừng vội, tôi quan sát cả buổi. Tôi biết cô ấy ngồi ở dưới, có thể cô chưa nhận ra. Chúng ta ở đây để giải quyết vấn đề này. Đừng vội, cô ngồi đi. Anh bảo họ tách ra đi. Này, ai đó, bảo họ tách ra đi. Tiểu Trương, ngồi xuống. Mau ngồi xuống. Bình tĩnh, ngồi xuống đi. Ngồi xuống. Cô Lý, ngồi xuống. Chúng ta sẽ giải quyết vấn đề này. Cô ấy ly hôn thì đã sao? Tôi yêu cô ấy, không phải Tiểu Trương. Cậu hiểu gì chứ? Tôi hiểu gì? Cậu mới bao nhiêu tuổi? Cô ấy bao nhiêu tuổi? Cậu không biết cô ta là người mưu mô sao? Tuổi lớn thì mưu mô sao? Nếu là người không mưu mô, cô ấy chẳng phải sẽ nói với cậu sao? Đó là sự trung thực tối thiểu, đúng không? Cậu nghĩ cô Tôn bên cạnh cậu còn đáng để cậu tiếp tục yêu không? Tôi không có ý kích động gì cả. Tôi chỉ muốn cậu hiểu, sao không yêu người khác mà lại yêu cô ấy? Ly hôn thì đã sao? Tôi thấy chẳng có gì. Tôi yêu cô ấy. Thật sao? Bên trái chúng ta là anh Trương và bạn gái của anh ấy, cô Tôn. Ngồi đối diện là mẹ, cô Lý. Con trai vừa mới tốt nghiệp không lâu đã muốn kết hôn với một người phụ nữ đã ly hôn. Điều này khiến người mẹ mạnh mẽ rất khó chịu. Nhưng bạn gái của con trai đã ly hôn. Con trai với tư cách là bạn trai lại không hề hay biết. Vậy mẹ làm sao biết được? Chuyện này rốt cuộc là thật hay giả? Những gì cô Lý nói có đúng không? Cô đã kết hôn chưa? Đã kết hôn. Nhưng không lâu sau thì ly hôn. Ly hôn rồi, nên giờ là độc thân. Vậy cô đã làm gì rồi? Tôi chưa từng nói với cô chuyện này sao? Tôi bảo cô nói với con trai tôi. Cô đã hứa với tôi thế nào? Tôi có nói chuyện này chưa? Vậy cô Lý, chuyện này cô cũng đã trao đổi với cô ấy. Khi cô biết hai người họ yêu nhau, cô đã tìm cô ấy. Đúng, cô hy vọng cô ấy sẽ thành thật với con trai cô. Đúng, Tiểu Trương. Cậu biết chuyện này không? Bảo cậu ấy nói đi. Tiểu Trương, cậu biết chuyện này không? Chuyện này nói ra thì đừng vội. Chúng ta, dù cô ấy đã kết hôn hay không, tôi vẫn thích cô ấy. Cô ấy ly hôn thì đã sao? Tôi yêu cô ấy, không phải Tiểu Trương. Rõ ràng ban đầu con trai không biết bạn gái đã ly hôn, cũng là qua lời mẹ mới biết. Nhưng mẹ càng không đồng ý mối quan hệ của hai người. Nhưng càng như vậy con trai càng muốn ở bên bạn gái. Trong lòng con trai nghĩ, mẹ từ nhỏ đến lớn chưa từng quan tâm mình. Bây giờ chuyện lớn như kết hôn, mẹ càng không có quyền can thiệp. Lúc này, con trai rất kiên quyết, quyết tâm đối nghịch, làm ngược lại với mẹ. Mẹ đã vô cùng tức giận. Tiếp đó mẹ lại tiết lộ một bí mật động trời. Thời nay, chuyện ly hôn cũng không phải chuyện gì quá nghiêm trọng. Tôi thấy khá bình thường. Cô ấy có con, cậu biết không? Đã sinh con rồi. Sinh con rồi. Bảo cô ấy nói đi. Cô Tôn có con rồi. Mấy tuổi rồi? Cô nói đi. 3 tuổi. 3 tuổi. 3 tuổi. Anh Trương, anh không biết sao? Tôi không biết. Hai người ở bên nhau mấy tháng rồi? Anh nói gì đi? Anh Trương. Nửa năm rồi. Nửa năm mà không biết. Những lời của mẹ khiến con trai sững sờ. Dù sao cũng yêu nhau nửa năm. Bạn gái không nói mình đã ly hôn, cũng không nhắc đến chuyện có con. Rốt cuộc là vì sao? Trong mắt mẹ, đây đều là mưu mô của cô Tôn. Trước tiên giữ chân con trai vài năm, đợi con trai không thể rời xa, rồi mới nói sự thật cho con trai. Nhưng giờ đây chuyện này đã bị con trai biết được. Con trai sẽ làm gì đây? Anh Trương, nửa năm anh không biết sao? Tôi thấy biết hay không cũng chẳng sao. Dù sao đã qua rồi, đó là chuyện trước đây. Tốt lắm, cậu ngốc à? Một người phụ nữ như vậy mà cậu vẫn muốn. Tôi muốn thì sao nào? Tôi nuôi cậu 3 năm uổng công sao? Cậu vì một người phụ nữ như vậy mà ngay cả mẹ cậu cũng không cần. Cậu ngốc à? Cô Lý, bình tĩnh. Dù lúc này con trai đã nghi ngờ về mối quan hệ này, nhưng vẫn cố chấp chọn ở bên bạn gái. Vì mẹ can thiệp quá nhiều vào cuộc sống của mình, khiến con trai rất khó chịu. Sự phản kháng lúc này là để thoát khỏi sự kiểm soát của mẹ. Chắc hẳn mọi người xem đến đây cũng sẽ thắc mắc,
Con trai không biết gì về việc bạn gái đã ly hôn và có con. Vậy một người mẹ làm sao biết được nhiều như thế? Tôi biết chuyện này cũng là do tình cờ. Hồi đó chúng tôi không phải quan hệ khá tốt sao? Lúc đó hai người chúng tôi thân như chị em, như bạn thân vậy. Cùng đi mua sắm, cùng ăn cơm. Lần đó cơ quan của tôi bảo tôi đi mua một ít quần áo cho cơ quan để tổ chức một sự kiện. Tôi nghĩ cô ấy có gu thẩm mỹ tốt. Hai người cũng hợp nhau nên nhờ cô ấy tư vấn. Tôi rủ cô ấy đi cùng. Đến một trung tâm thương mại, chúng tôi đang chọn quần áo nữ. Đột nhiên cô ấy kéo mạnh tay tôi đi ra chỗ khác. Tôi ngẩn ra một lúc, rất thắc mắc. Tôi hỏi sao thế? Tôi còn thấy chắc chắn có chuyện gì đó. Tôi hỏi cô ấy sao vậy? Cô ấy không nói, cúi đầu kéo tôi đi nhanh. Tôi cũng bần thần thẩm mỹ trong lòng một lúc. Mình cũng là người từng trải, chắc chắn là gặp người không muốn gặp. Tôi nhìn xung quanh, thấy bên kia có một cặp cha con. Cặp cha con đứng đó, cô biết không? Cha con họ có quan hệ gì? Người đàn ông nhìn chằm chằm cô ấy. Lúc đó tôi không dám nói nhiều. Tôi không dám nói gì. Quan hệ gì đây? Tôi bối rối. Tôi chưa từng biết chuyện này. Quan hệ gì với người dẫn theo đứa trẻ? Đúng không? Mẹ quen cô Tôn từ lâu và sớm hơn con trai rất nhiều. Hai người cũng có nhiều liên hệ trong công việc. Lúc đó mẹ thấy cô Tôn là người tốt hợp tính mình, nên đã trở thành bạn thân. Ban đầu mẹ cũng nghĩ cô Tôn chưa kết hôn. Nhưng sau khi thấy cặp cha con, thấy cô Tôn hoảng hốt, mẹ biết cô Tôn có một câu chuyện không muốn kể. Dù sao cũng là phụ nữ và là người từng trải nên cô cũng hiểu. Và hai người còn là bạn thân, nên mẹ dẫn cô Tôn đến một nơi yên tĩnh để ăn uống, đồng thời cũng muốn an ủi cô ấy ở đó. Cũng lúc đó, cô Tôn kể hết mọi chuyện cho mẹ. Khi đang ăn, cô ấy nói với tôi. Cô ấy nói đã kết hôn. Cô ấy có con. Nên đứa trẻ mà cô thấy là con cô ấy. Đúng, lúc đó mối quan hệ của hai người vẫn là bạn bè. Bạn thân. Đúng, bạn thân. Đúng, bạn thân đúng nghĩa. Đúng, đúng. Nên khi cô giới thiệu cô ấy cho con trai để xem có giúp được gì không, cô hoàn toàn không nghĩ một người đã kết hôn và có con có thể nảy sinh tình cảm với con trai cô. Đúng, tôi hoàn toàn không nghĩ đến. Và lúc đó, sau khi cô ấy kể chuyện này, tôi cảm thấy rất khó khăn. Một mình ở Trịnh Châu, quê ở ngoại tỉnh, lại ly hôn, còn nuôi con. Tôi thấy cô ấy thật đáng thương. Lúc đó tôi thực sự tràn đầy lòng thương cảm. Từ góc nhìn của người mẹ, con trai yêu bạn thân của mình, thế hệ không phù hợp. Ban đầu cũng vì thấy cô Tôn một mình đến ngoại tỉnh làm việc, thân là phụ nữ nên khá là vất vả, nên sinh lòng chắc ẩn muốn giúp cô ấy. Lúc đó cô Tôn muốn chuyển sang làm tự truyền thông. Con trai tôi cũng đang làm việc này, nên muốn con trai giúp cô ấy. Nhưng không ngờ cô Tôn lại quyến rũ con trai tôi. Lúc này mẹ rất hối hận. Vậy nên, khi cô giới thiệu cô ấy cho con trai, hợp tác trong công việc, cô không hề nghĩ đến chuyện này. Đúng, khi đột nhiên biết con trai yêu cô ấy, như sét đánh ngang tai. Lúc đó sau này tôi không phải giới thiệu cô ấy cho con trai để giúp cô ấy làm tự truyền thông sao? Tôi thấy cô ấy đáng thương, nghĩ cô ấy một mình ở Trịnh Châu không dễ dàng. Tôi còn mời cô ấy đến nhà ăn cơm. Tôi không chỉ xem cô ấy là bạn thân, tôi còn xem cô ấy như con gái. Tôi không thể tin được rằng cô ấy lại toan tính như vậy. Nên thầy thôi, thầy hiểu rồi chứ? Tại sao như thầy Đoàn vừa nói, thật sự xem cô ấy như bạn thân. Tôi nói với thầy, tôi hoàn toàn bàng hoàng. Những năm qua trong cuộc sống, luôn quan tâm đến bạn thân của mình, nhưng bạn thân lại lấy oán báo ân, làm chuyện có lỗi với mình. Điều này khiến mẹ rất đau lòng. Vậy vấn đề là, sau khi biết chuyện tình cảm của hai người, tại sao mẹ không sớm nói sự thật với con trai, mà để đến lúc này mới chịu nói? Mẹ đang lo lắng điều gì? Sao giờ mẹ mới nói với con? Họ giấu con hoàn toàn không biết. Ban đầu tôi không biết chuyện này, sau này cô biết rồi, sao cô không nói? Tại sao sau khi biết sự thực câu chuyện, cô lại bảo cô Tôn đi nói thật với con trai cô? Sao cô không trực tiếp nói với cậu ấy? Vì tôi nghĩ rằng cô Tôn một mình ở đây không dễ dàng. Tôi lại xem cô ấy như bạn thân.
Tôi thực sự muốn giữ thể diện cho cô ấy. Thật đấy, tôi nghĩ một bên là con trai tôi, một bên là bạn thân của tôi. Tôi muốn cô ấy tự nói rõ chuyện này. Tôi không muốn ở giữa làm khó cả hai bên. Tôi không muốn làm mất lòng ai, huống chi người này lại do cô giới thiệu. Đúng vậy, nên cô cũng khó mà nói. Chỉ cần họ chia tay, đúng không? Chỉ cần chia tay, chúng tôi vẫn có thể tiếp tục qua lại. Một bên là bạn thân của mình, một bên là con trai ruột. Quan hệ với cả hai bên đều rất tốt, nên mẹ quyết định dùng chiến lược hai mặt. Một mặt nói với cô Tôn rằng cô ấy không hợp với con trai mình, mặt khác cũng ám chỉ và nhắc nhở con trai. Nhưng những ý tốt này chẳng có tác dụng gì. Ngược lại, khiến con trai càng nổi loạn, cậu ấy càng quyết tâm ở bên bạn gái. Cô Tôn cũng không thẳng thắn nói với con trai, mà còn giấu chuyện này kỹ hơn. Vậy chúng ta phải hỏi cô Tôn, chẳng lẽ cô không sợ khi sự thật lộ ra, bạn trai sẽ rời bỏ cô sao? Hai người yêu nhau nửa năm, chuyện hôn nhân của cô, kinh nghiệm sinh con, sao cô không nói với cậu ấy? Những trải nghiệm này, cậu ấy cũng không phát hiện ra. Cô vẫn cố gắng che giấu, vì tôi biết cô chắc chắn đã cố ý giấu, để cậu ấy không biết, chứ không phải vô tình. Không cần giấu, cậu không hỏi thì tôi không nói. Cô đừng nói như vậy, cô đã cố ý che giấu. Sao ngay từ đầu cô không nói với tôi? Thực ra ban đầu tôi định nói với anh, nhưng trong lòng tôi như có hai người đang đấu tranh. Càng ở bên nhau lâu, tôi càng không dám nói. Tôi cũng không dám nói với anh ấy. Chuyện lớn như vậy, cô đã kết hôn, ly hôn, rồi còn có cả con. Cô còn giấu gì nữa? Khi hai chúng ta ở bên nhau, cô cũng không nói với tôi. Khi chúng ta nói chuyện không giấu giếm gì, cô cũng không nói. Nghe câu trả lời của cô Tôn, mẹ nghiêm khắc trách mắng, nhưng cô ấy không nhận ra. Chính vì sự ngăn cản liên tục của mình, mới khiến con trai càng nổi loạn, mới kiên quyết muốn ở bên bạn gái. Về việc cô Tôn giấu quá khứ của mình, cố vấn tình cảm tại hiện trường thẳng thắn chỉ ra, hành vi này cuối cùng sẽ rất nguy hiểm. Nhưng nếu đứng ở góc độ của cô Tôn, nếu không nghĩ đến kết hôn, chỉ muốn yêu đương, thì đúng là không cần phải nói với bạn trai về quá khứ. Nhưng sự thật có đúng như vậy không? Chẳng lẽ cô Tôn không muốn kết hôn? Cô có nghĩ đến việc kết hôn với anh ấy không? Có mà không nói. Nhưng nếu tôi nói mà anh ấy không chấp nhận được thì sao? Thì không kết hôn nữa, đúng không? Đã muốn kết hôn mà còn giấu chuyện này. Tôi thực sự không biết phải nói thế nào với cô nữa. Khi đi đăng ký kết hôn, lịch sử ly hôn ở cục dân chính, chẳng lẽ lại không thấy được sao? Tôi cũng sợ anh ấy không chấp nhận được. Nếu anh ấy chia tay tôi, thì sao? Anh ấy có thực sự yêu cô không? Có. Cô thực sự yêu anh ấy không? Có, tôi yêu anh ấy. Nếu thực sự yêu, cô có để ý chuyện này không? Nếu anh ấy có con, cô có để ý không? Không để ý. Vậy đúng không? Giờ con của cô ở với ai? Con ở với cha nó. Cô có muốn chia sẻ gì với chúng tôi không? Đây cũng là quyền được biết của bạn trai cô. Nói đến con, chúng tôi hiểu vì sao cô Tôn chọn che giấu. Sau ly hôn, cô Tôn không thăm con, cũng không cần chịu trách nhiệm nuôi dưỡng, hầu như không liên lạc với con. Tâm lý đã cắt đứt với gia đình cũ, nên không thấy cần phải tiết lộ quá khứ này. Nhưng vấn đề là, nếu không có sự can thiệp của mẹ, cô định giấu chuyện này cả đời sao? Cô định khi nào nói với anh Trương? Cô nói đi. Chuyện con không giấu được mãi, nên cô không thể không nghĩ đến vấn đề này. Chắc là chưa nghĩ đến, cứ kéo dài ngày nào hay ngày ấy, lộ ra rồi tính. Tôi hỏi thêm một chi tiết, tôi đoán Tiểu Trương trong nửa năm yêu cô Tôn, chắc không nói chuyện kết hôn. Vì chuyện kết hôn hôm nay trên sân khấu này là do mẹ ép ra. Đúng. Nên họ thực ra vẫn đang ở giai đoạn đầu của tình yêu. Có lẽ cả hai chưa nghĩ đến chuyện tương lai xa xôi. Tiểu Trương cũng không hứa gì về tương lai với cô Tôn. Cô Tôn chỉ cảm nhận, cảm giác yêu đương là đủ. Kết hôn thế nào, xính lễ ra làm sao,
Ai trả tiền mua nhà, đúng không? Có cần con, gia đình mẹ thế nào? Những chuyện này họ chắc chưa nói đến. Hôm nay mẹ ép đến bước này. Ép đến phải nói chuyện này. Phân tích của cố vấn tình cảm cũng đúng với suy nghĩ của mẹ. Lúc này mẹ rất căm ghét cô Tôn. Chính sự xuất hiện của cô ấy trong đời con trai khiến con trai trở nên nổi loạn, còn làm quan hệ mẹ con trở nên tệ hại. Nên giờ mẹ càng không thể chấp nhận mối quan hệ này. Nhưng nghe mẹ trách mắng, dù biết sự thật, con trai vẫn không có thái độ tốt với mẹ. Cô ấy làm tổn thương con trai cô, nhưng con trai cô nghĩ sự thật này. Không biết thì không có vấn đề, không biết thì không có. Sao mẹ phải nói với con? Cô ấy không chỉ làm tổn thương con trai tôi, mà con làm tổn thương tôi và gia đình này, gây tổn thương cho gia đình cô. Tuy nhiên để mà nói, tổn thương gia đình mà cô nói, có phải là quan hệ giữa cô và con trai? Quan hệ mẹ con với chuyện này không liên quan. Mẹ nghi quan hệ chúng ta tệ, chỉ vì cô ấy sao? Không liên quan đến chuyện này. Đừng đổ lỗi cho cô ấy. Đây là hai chuyện khác nhau. Đừng gộp chung lại. Có ảnh hưởng đến cậu ấy không? Có ảnh hưởng. Có làm trầm trọng hơn không? Có. Nhưng nguyên nhân gốc rễ không liên quan đến người phụ nữ này. Là do cô và con trai trước đây đã có vấn đề. Lời cố vấn tình cảm nói khiến mẹ bên cạnh trầm tư. Mẹ có lẽ luôn nghĩ cách giáo dục của mình không có vấn đề, nhưng không biết quan hệ với con trai càng ngày càng xa. Vì sự nghiệp mà bỏ bê yêu thương con trai. Trong cuộc sống cũng thường bỏ qua cảm xúc của con. Nhìn thái độ của con trên chương trình, mẹ có nhận ra vấn đề của mình không? Nói về cô Tôn, cô ấy cũng có nhiều vấn đề. Xem kết hôn quá nhẹ nhàng. Cuộc hôn nhân vội vã trước đây chẳng lẽ không nên suy ngẫm? Cô nghĩ ở bên anh ấy có khả thi không? Tương lai, tôi có nghĩ đến. Cô thật sự nghĩ đến tương lai với anh ấy? Tôi có. Cô phải nói thật và chịu trách nhiệm. Cô Tôn, cô nghĩ đến tương lai với anh ấy? Tôi có. Cô thấy hai người có tương lai? Đúng. Tôi rất nghi ngờ lời nói của cô. Tôi thấy cô đang nói dối. Anh Trương nói những lời như vậy, tôi không nghi ngờ chút nào. Chàng trai 23 tuổi yêu một chị 28 tuổi. Đúng độ tuổi đẹp, vừa có nét thiếu nữ, lại có sự trưởng thành của phụ nữ, đã từng là mẹ, từng có hôn nhân. Hiểu hết mọi chuyện, hiểu rõ hết. Ngốc nghếch sao? Mẹ không cho tôi làm, tôi càng phải làm. Nên anh Trương nói về tương lai với cô ấy. Tôi rất tin, nhưng cô Tôn lại nói. Cô nghĩ được, cô thấy hai người có tương lai. Cô Tôn, cô nói thế nghe rất gượng. Không chỉ tôi thấy gượng. Nếu là mẹ nghe, mẹ sẽ nói gì trong lòng? Đều là hồ ly ngàn năm. Cô chơi trò liêu trai gì với tôi? Đúng, lời của cố vấn tình cảm có thể nói là phê bình nghiêm khắc cô Tôn. Nhưng nghĩ kỹ, lời của cố vấn nói chẳng phải đúng sao? Hôn nhân không phải chuyện của một người, cần sự chung tay của hai gia đình. Cố vấn tình cảm cũng hy vọng cô Tôn hiểu thế nào là hôn nhân đúng đắn. Đừng lặp lại sai lầm, lại rơi vào một cuộc hôn nhân bi thảm. Vậy cô Tôn có hiểu lời của cố vấn không? Tôi hỏi cô Tôn, lần ly hôn đó có bi thảm không? Bi thảm. Không muốn nhớ lại. Cô Tôn, cố vấn. Càng bi thảm, càng khao khát hạnh phúc hơn. Một người phụ nữ, dù bao nhiêu tuổi, đối với tình yêu, sẽ có những ảo tưởng không thực tế. Khao khát tình yêu, tôi rất đồng tình. Không chỉ đồng tình, tôi còn ca ngợi. Tôi thấy hai người này ở bên nhau, có một đoạn tình yêu như vậy, họ có thể ở bên nhau, 1 tháng hay 1 năm cũng được, đều là kỷ niệm đẹp trong đời. Nhưng nếu hai người kết hôn, sẽ hỏng. Điều hỏng này là mẹ thấy sẽ hỏng, hay mẹ khiến hôn nhân của họ sau này hỏng? Mỗi lời của cố vấn đều nói trúng tâm can của mẹ. Tình yêu đúng là rất đẹp, nhưng kết hôn phải cân nhắc nhiều điều. Cần nghĩ đến gia đình tương lai. Có rất nhiều việc. Quan trọng nhất là phải chân thành. Lúc này mẹ cũng xin lỗi con trai. Hy vọng con trai có thể bình tĩnh lại, suy nghĩ về lời của cố vấn tình cảm. Cũng hy vọng cô Tôn suy nghĩ, cuộc hôn nhân này có đúng không? Liệu đây có phải là cuộc hôn nhân cô Tôn luôn mong chờ?
确定就是孙女士期待的婚姻吗？ Mẹ hy vọng. Con cho mẹ một cơ hội. Chuyện của con, mẹ sẽ không can thiệp nhiều. Hôm nay mẹ làm một số chuyện không đúng. Mẹ xin lỗi con. Có được không con trai? Đồng thời, Tôn Nguyệt. Hôm nay tôi nói vài lời, có hơi quá đáng. Xin cô tha thứ. Tôi hy vọng cô đừng oán hận tôi. Tôi cũng hy vọng đừng giận tôi. Hai người nên lắng nghe và tiếp thu ý kiến của các cố vấn. Đúng không? Con trai, con còn trẻ, chưa đủ chín chắn. Chuyện của hai người mẹ sẽ không can thiệp nhiều. Nhưng mẹ hy vọng con nghe ý kiến của các cố vấn, rồi mới quyết định, được không? Mẹ tôn trọng con. Mẹ không còn mạnh mẽ như trước. Giờ đây người mẹ thể hiện sự dịu dàng với con trai. Điều này khiến con trai ấm lòng. Thực ra khi biết bạn gái giấu mình, con trai đã nghi ngờ về mối quan hệ này. Và giờ đây chắc cậu cũng đã có quyết định của bản thân. Sự khuyên nhủ dịu dàng của mẹ giờ đây cũng phá vỡ định kiến của con trai về mẹ. Tin rằng không lâu nữa, mối quan hệ này sẽ kết thúc cùng suy nghĩ lý trí của con trai. Nhưng dù kết quả cuối cùng ra sao, khoảng cách giữa mẹ và con đã không còn. Chương trình đến đây là kết thúc. Về câu chuyện của họ mọi người hãy để lại bình luận, để mọi người cùng nhau đưa ra những quan điểm của bản thân. Và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp mọi người kỳ sau.